Xin chào mọi người, chúng ta tiếp tục với phần 2, vệ sinh và bảo trì máy Juki HZL009. Tiếp đến là phần bên hông máy. Tôi sẽ mở một vít trên này. Vít ta chỉ cần nới lỏng thôi. Và 2 vít ở dưới đáy. Ta có 2 vết ở dưới đáy này. Đây là một vết. Ta cũng cần nới lỏng thôi, không cần tháo hẳn ra. Sau đó lấy ra. Chỗ này cũng có một vít nữa này. Tôi sẽ gỡ tiếp. Gỡ nút này và chúng ta vặn vít chỗ này. Sau đó ta lấy ra. Đây là phần bên hông máy. Phần này là phần điện tử. Không có phần cơ cần cho dầu nhớt ở khu vực này. Phần này chúng ta chỉ cần làm vệ sinh sạch sẽ, không cần tra dầu nhớt. Cuối cùng là phần đáy máy. Tôi sẽ mở 4 con vít ở phía dưới này. Tôi thao tiếp phần cuối cùng dưới gầm máy. Đây là phần cuối cùng. Đây là toàn bộ phần phía dưới của máy. Phía bên phải chủ yếu là hệ thống điện tử. Trong này có bộ chuyển động đai. Ta luôn phải giữ sạch sẽ, không được để dầu nhớt dính vào đây. Phía dưới là một cặp bánh răng căn khớp. Ở đây chúng ta làm sạch và sử dụng mỡ, không cho dầu, cho lượng mỡ vừa đủ. Phía bên trái dưới cùng cũng là phần điện. Chúng ta quan sát trong cái ô nhỏ có một cặp nhông ăn khớp. Ta thấy có mỡ ở bên trong. Đây là cặp nhông của ổ trao ở phía trên. Như vậy
Về phần ổ treo, phía trên ta cho nhớt và mặt trục, phía dưới phần bánh răng, phần nhông ăn khớp chúng ta tra mỡ. Ở đây lượng mỡ còn khá nhiều. Khi tra mỡ chúng ta lưu ý nên tra vừa đủ, không để lan sang các vùng bên cạnh. Tôi sẽ lắp lại. Khi lắp vào ta siết vào tay, không nên siết quá chặt. Ta sẽ lắp phần nắp trên của máy. Ta chú ý là đưa từ phía sau, nhấc tay nắm lên, đưa từ phía sau tới. Ở vị trí này nó có hai cái ngàm, sẽ lắp vào chỗ đây. Chú ý cái ngàm trên nắp sẽ nắp bên dưới cái phần vỏ máy này. Sau đó vặn các vít vào. Chú ý vặn nhẹ tay.
Cuối cùng ta lắp trước máy. Chú ý lắp đúng dấu này sẽ được lắp vào cái đầu trục. Vị trí này sẽ được lắp vào vị trí vít này. Đẩy nhẹ vào và sẽ lắp. Ta lắp hoàn chỉnh. Một vài chia sẻ với mọi người về bảo trì máy đối với dòng máy này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào, hẹn gặp lại.